phán đoán của Phùng Thiệu Phong quả là chính xác, giờ tôi mới phát hiện sắc mặt Triệu Lệ Dĩnh đã thay đổi. Triệu Lệ Dĩnh đã lột xác từ một nhân vật vặn vẹo thành một người điềm tĩnh và điềm đạm, dùng sự điềm tĩnh để bảo vệ những khát vọng ban đầu và tiến lên trong giới giải trí. Không phải cô không yêu, mà là cô không muốn đánh mất chính mình trong tình yêu, không phải cô lạnh lùng và thờ ơ, mà là cô đã tôi luyện sự yếu đuối của mình thành một pháo đài. Sự ngây thơ trong đôi mắt cô đã phai nhạt, chỉ còn lại sự tự tin và sáng suốt của một người phụ nữ từng trải. Triệu Lệ Dĩnh dường như luôn là người có phong cách riêng và không đi theo lối mòn trong ngành giải trí. Tính cách của cô ấy luôn khá lập dị, từ việc làm mất lòng mọi người đến việc không hòa đồng với người khác. Cô ấy thực sự rất kỳ quặc, ngay cả Phùng Thiệu Phong, người từng là người gần gũi nhất với cô trong lòng, cũng bắt đầu nghi ngờ liệu tình cảm của cô có phải là thật lòng hay không. Nhưng bây giờ nhìn lại, Triệu Lệ Dĩnh vốn vặn vẹo và bất an giờ đã trở nên rất bình tĩnh. Các nét trên khuôn mặt cô cũng thay đổi đáng kể mà cô không hề nhận ra. Trực giác ban đầu của Phùng Thiệu Phong cuối cùng đã trở thành sự thật và trở thành hiện thực. Nhìn lại cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, có rất ít thông tin được biết đến, tin tức được chính thức công bố, rồi sinh linh bé nhỏ được mong đợi từ lâu đã chào đời và cuối cùng kết thúc bằng một cuộc chia tay nhẹ nhàng. Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ chủ động tiết lộ tình trạng hôn nhân của mình mà chỉ bí mật tiết lộ một số thông tin cập nhật vào một số thời điểm quan trọng. Có vẻ như cư dân mạng chỉ có thể đoán được đôi chút qua những câu nói rời rạc của Phùng Thiệu Phong trong buổi phỏng vấn. Chính vì lý do này mà mọi người đều có thể cảm nhận được tính cách lạnh lùng và tàn nhẫn của Triệu Lệ Dĩnh khi ở ngoài ống kính máy quay. Khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong chạm đến điểm đổ vỡ trong hôn nhân cũng bộc lộ rõ nhất tính cách của Triệu Lệ Dĩnh. Anh ấy có tâm trạng rất tệ trong suốt quá trình quay phim và cuộn tròn trong một góc khóc, khao khát một chút an ủi ấm áp, nhưng Triệu Lệ Dĩnh chỉ lặng lẽ đứng một bên, tỏ ra lạnh lùng và xa cách, thậm chí không nói một lời lịch sự như đừng buồn. Cuối cùng, ông chỉ nói, nhìn đứa trẻ kia, và những cảm xúc dâng trào đột ngột bị kéo trở về thực tại. Triệu Lệ Dĩnh tỏ ra đặc biệt bình tĩnh, trong khi Phùng Thiệu Phong lại có vẻ cực kỳ yếu đuối và đang cố gắng tán tỉnh. Điều này khiến nhu cầu tình cảm của họ trong hôn nhân luôn không đồng bộ. Những cảnh tượng ngượng ngùng giữa hai người đã trở thành chuyện thường ngày trong hôn nhân. Phùng Thiệu Phong thực sự mong muốn có được cái ôm ấm áp giữa vợ chồng, hy vọng có thể cùng nhau trải qua những ngày tháng bình dị và ấm áp đó. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh đã ngay lập tức quay trở lại làm việc sau khi sinh con vì cô cảm thấy công việc mang lại cho cô cảm giác an toàn. Phùng Thiệu Phong lo lắng về mối quan hệ tế nhị giữa mẹ chồng và nàng dâu, không biết nên xử lý thế nào, đành phải nghĩ cách nói chuyện tử tế với bà. Cô ấy chỉ đơn giản tiết lộ những điểm chính một cách trực tiếp, không có bất kỳ sự an ủi cầu kỳ nào, và chỉ sử dụng sự phán đoán thực tế nhất. Phùng Thiệu Phong cảm thấy sự bình tĩnh, phi nhân tính của Triệu Lệ Dĩnh luôn đồng hành cùng cuộc hôn nhân của họ. Ngay cả trên các trang mạng xã hội của Triệu Lệ Dĩnh, cô cũng chưa bao giờ đăng ảnh của cặp đôi hay khoảnh khắc gia đình. Về cơ bản, đây chỉ là thông báo chính thức trên poster của một bộ phim truyền hình mới, một bài viết dài phân tích các nhân vật hoặc đăng lại một dự án phúc lợi công cộng. Khi được hỏi về chuyện tình cảm trên thảm đỏ, cô luôn khéo léo tránh né câu hỏi và chuyển hướng sự chú ý trở lại công việc. Vì vậy, Phùng Thiệu Phong đã từng than thở trước ống kính, cô ấy có yêu tôi không? Cuộc hôn nhân của họ đã kéo dài được 3 năm và có vẻ như một trong những lý do khiến nó cuối cùng phải kết thúc là vì Triệu Lệ Dĩnh quá tập trung vào sự nghiệp. Sự hỗ trợ về mặt cảm xúc mà Triệu Lệ Dĩnh không thể mang lại chính là bản năng sinh tồn của cô. Chỉ cần nhìn thái độ của Triệu Lệ Dĩnh đối với con trai, bạn sẽ hiểu rằng cô ấy thực ra không biết cách thể hiện sự dịu dàng. Trong thế giới của cô, chưa bao giờ có quy tắc nào về việc đặt cảm xúc lên hàng đầu. Tính khí tàn nhẫn của Triệu Lệ Dĩnh thực chất là bản năng sinh tồn được tôi luyện qua nhiều thăng trầm. Những khía cạnh có vẻ sắc sảo trong tính cách của cô thực ra phản ánh sự tự tin thực tế của cô. Cô đến từ vùng nông thôn và làm việc chăm chỉ với vai trò hỗ trợ trong 10 năm trước khi cuối cùng đạt được vị trí cao nhất. Không có nền tảng hay nguồn lực, cô đã học cách kiềm chế bản thân để che giấu sự yếu đuối bên trong. Cô cũng bị đoàn làm phim phớt lờ và cảm thấy lo lắng khi phải chờ đợi đến tận đêm khuya để được nhận vai, nhưng Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ có ý định dựa vào cảm xúc để giành được sự đồng cảm hay thu hút sự chú ý. Sau khi nổi tiếng, ngay cả khi bị thương khi quay phim, cô cũng không bao giờ nghĩ đến việc dùng những thứ này để lấy lòng thương hại. Qua cuộc phỏng vấn, có thể thấy gia cảnh của Triệu Lệ Dĩnh không phải là một gia đình nông dân bình thường, nhưng so với những ngôi sao khác, cô vẫn mang lại cho mọi người cảm giác thôn quê. Quan trọng hơn, những mục tiêu mà cô ấy đặt ra cho bản thân không bao giờ có vẻ quá cao ngạo. Sự hiểu biết của trẻ em nông thôn không phải là bẩm sinh. Thực ra, loại hiểu biết này chỉ đơn giản là sau khi chứng kiến cha mẹ vất vả, họ tự nhiên hiểu được đạo lý, không gây chuyện, than phiền sẽ không mang lại niềm vui, chỉ có tự chủ mới có thể giúp bạn vượt qua những khó khăn đó. Sau này cô mới thực sự nổi tiếng, nhưng Triệu Lệ Dĩnh lại trở thành một nhân vật tầm thường trong ngành giải trí. Yếu đuối chẳng qua chỉ là chuyện nhỏ nhặt mà chẳng ai quan tâm. Điều thực sự khiến bạn đứng vững chính là sự kiên trì và nỗ lực.
Lúc đó, khuôn mặt cô vẫn còn chút nét quê mùa, ánh mắt có chút e lệ. Tuy nhiên, người ta vẫn có thể cảm nhận được nét bướng bỉnh, không gây chuyện, không than phiền. Từ nét mặt của cô, Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ che giấu xuất thân gia đình mình. Thái độ thẳng thắn và không che giấu của cô cho phép mọi người thực sự cảm nhận được con người thật của cô. Ngược lại, những khuyết điểm của cô đã trở thành lời miêu tả rõ nhất về tính cách mạnh mẽ của cô. Không ai có thể giúp cô chống chọi với gió mưa, nên cô chỉ có thể bọc sự yếu đuối của mình trong một bộ áo giáp chắc chắn. Khi Triệu Lệ Dĩnh dần trở nên nổi tiếng hơn, diện mạo của cô cũng bắt đầu thay đổi. Sự rụt rè ban đầu trong mắt anh dần chuyển thành sự quyết tâm, nhưng anh chưa bao giờ mất đi sự sáng suốt đó. Trạng thái sinh tồn, được rèn luyện qua 10 năm kiên trì cũng chính là chìa khóa thành công của cô. Tính cách, ghét giải trí của Triệu Lệ Dĩnh khiến cô trở thành người hoàn toàn khác biệt trong giới giải trí đầy biến động này. Tính cách quá nghiêm túc, cố chấp và khó hiểu của cô khiến cô hiếm khi xuất hiện thành nữ diễn viên nổi tiếng đầu tiên sinh sau năm 1985 lột xác thành công. Cô cũng đã giành được 3 giải thưởng lớn liên tiếp vào năm 2024. Lúc đầu, cô không phải hình và mở rộng các mối quan hệ, nhưng tính cách bướng bỉnh khiến cô ấy khăng khăng chọn con đường khó khăn và phiền phức nhất. Con đường của tôi khá khó khăn, tôi phải thay đổi ngoại hình và xây dựng các mối quan hệ, nhưng tính cách bướng bỉnh đã khiến tôi phải đi chệch hướng rất nhiều. Sau đó, cô ngừng theo đuổi các sản phẩm ăn khách và kiên quyết đi ngược xu hướng, không chạy theo nhịp điệu của thị trường giao thông. Ngay cả khi bước lên màn ảnh rộng, cô vẫn giữ nguyên tinh thần ma quái đó. Nhưng cuối cùng, điều này cũng mang về cho cô giải thưởng và lời khen ngợi từ khán giả. Nhìn lại bây giờ, khuôn mặt của Triệu Lệ Dĩnh trong ống kính đã hoàn toàn thay đổi. Từ bán hà trong Gió thổi Pinellia, có tính cách cứng rắn nhưng lại có trái tim dịu dàng. Trong mắt anh không còn vẻ nịnh nọt nữa, chỉ còn lại niềm tin vững chắc và sự an tâm dựa vào chính mình. Sự bướng bỉnh của cô đã trở thành động lực giúp cô giữ vững con người thật của mình với tư cách là một diễn viên giữa dòng người tấp nập. Nhìn lại khuôn mặt cô, khuôn mặt lạnh lùng trên sân khấu lúc này không phải là lạnh lùng mà là sự bình tĩnh và điềm đạm sau những ồn ào náo nhiệt của thế gian. Gương mặt trẻ thơ dần dần mờ đi, những đường nét trở nên dịu dàng nhưng vẫn cứng rắn, đôi mắt lộ ra vẻ tư thái thoải mái, không cần phải gượng ép. Ví dụ, lúc đó cô ấy không giỏi đoán suy nghĩ của người khác trên các chương trình tạp kỹ. Một khi đắc tội với ai đó, cô ấy sẽ bối rối, xấu hổ và không biết phải phản ứng thế nào. Bây giờ, cô ấy có thể mạnh dạn nói lên suy nghĩ của mình trước ống kính và thể hiện cảm xúc theo cách phù hợp nhất. Với cái tên Triệu Lệ Dĩnh, cái mác ngượng ngùng trước đây đã biến mất từ lâu, giờ chỉ còn lại bình tĩnh. Một khi thực sự có thực lực, Triệu Lệ Dĩnh sẽ không còn phải lo lắng về những lời bàn tán và đồn thổi bên ngoài nữa. Vì vậy, cô không chỉ có thể bình tĩnh xử lý vụ bê bối và bác bỏ nó một cách trực tiếp mà còn kiên quyết không trả lời những câu hỏi nhạy cảm trong các cuộc phỏng vấn. Trực giác trước đây của Phùng Thiệu Phong giờ đây dường như là một bản tóm tắt chính xác vạch trần bề mặt giả dối. Triệu Lệ Dĩnh có tính cách điềm tĩnh, kiên quyết nhưng đồng thời cũng rất thoải mái, phóng khoáng và có đầu óc rất minh mẫn. Bản chất khó hiểu của cô không phải là dấu hiệu của sự cô đơn mà là một lớp áo giáp để bảo vệ bản thân. Ngày nay, sự kiên trì này đã in sâu vào nét mặt của bà. Trong bữa tiệc, vẻ mặt cô vẫn bình thản nhưng không hề lạnh lùng. Cô giấu hết mọi cảm xúc vào trong ánh mắt, không để lộ ra ngoài. Cảm giác này không giống như sự xa lánh mà giống như một sự bình tĩnh và điềm đạm sau khi trải nghiệm sự thịnh vượng. Triệu Lệ Dĩnh từ lâu đã không còn dựa vào nụ cười giả tạo để lấy lòng thế giới bên ngoài. Phùng Thiệu Phong từng băn khoăn không biết tình yêu của mình có xuất phát từ trái tim hay không. Thực ra anh cũng không hiểu rõ nguyên nhân sâu xa dẫn đến hành vi vênh váo của cô. Không phải anh không yêu, chỉ là không muốn đánh mất bản thân vì tình yêu. Cũng không phải anh lạnh lùng, chỉ là anh quen dùng sự bình tĩnh để bảo vệ sự thuần khiết ban đầu. Giờ đây, khuôn mặt này không còn ngây thơ nữa mà chứa đầy những câu chuyện cuối cùng đã được mọi người biết đến. Điểm đẹp nhất của một người phụ nữ không phải là tuổi trẻ hay khuôn mặt xinh đẹp, mà là sự cởi mở và thẳng thắn khi có thể sống đúng với con người thật của mình. Trực giác của Phùng Thiệu Phong về Triệu Lệ Dĩnh có lẽ không phải là một phỏng đoán ngẫu nhiên. Nhìn Triệu Lệ Dĩnh bây giờ, sự trẻ con và nịnh nọt trong mắt cô đã sớm được thay thế bằng sự quyết tâm và tự tin. Bản chất vặn vẹo của cô chưa bao giờ là sự cô đơn hay thờ ơ, mà là lớp vỏ bọc mạnh mẽ để bảo vệ ý định ban đầu của cô. Sự kiên trì trong tranh cãi đó cũng khiến khuôn mặt dần lắng xuống và thay đổi một cách lặng lẽ. Theo thời gian, ngày nay, cô không còn cố tình theo đuổi tuổi trẻ hay sắc đẹp nữa, mà chỉ theo đuổi sự bình tĩnh và sáng suốt đến từ sự bào mòn của thời gian. Những nếp nhăn nhỏ nơi khóe mắt cô ấy như một tấm huy chương danh dự. Phong thái điềm tĩnh của cô ấy chính là câu trả lời chân thực nhất. Đây chính là khuôn mặt đẹp nhất của cô ấy.